Hôm nay là ngày thứ 30 và hãy cùng xem cái body mình đỡ nó thế nào nhé. Đừng sốc à. Ok, và các bạn luôn luôn thấy là mình làm rất nhiều những cái thử thách thay đổi cơ thể từ béo, từ gầy cho đến cơ bắp, cho đến sáu múi, đúng không? Đó, mình toàn làm những cái thử thách nó gọi là quá điên rồi như thế. Nhưng sắp đến năm mới rồi và bây giờ chúng ta sẽ cùng quay ngược lại một tí. Hôm nay mình có một cái thử thách gọi là hơi đi ngược so với những gì mình đã làm. Đó chính là 30 ngày không tập gì cả, để xem cơ thể của mình nó sẽ thay đổi như thế nào sau khi 30 ngày không hề động đến tập thể dục. Và từ từ đã, mình biết các bạn chuẩn bị nói gì. Có phải là anh cố tình làm cái thử thách này để không phải ra video đúng không? Nào, các bạn đừng có nghĩ là mình sủi chứ. Thực ra thì lý do mình làm cái thử thách này nó cũng rất là tình cờ thôi. Đó là bởi vì mình đã phải nhập viện. Các bạn ạ, thật sự là mình không muốn điều này một chút nào, nhưng mà các bạn có thể nhìn thấy thật sự là thời gian vừa rồi là mình rất stress công việc này, cùng với cả học hành nữa, thì là nó đồn nén lên vai mình rất nhiều. Mình đang phấn đấu gọi bây giờ là năm cuối rồi và còn vài tháng nữa, 2 tháng nữa là nộp bài, thì quá nhiều việc nó đổ rồi lên vai khiến là mình cảm thấy mệt mỏi và dẫn đến là bị suy nhược, nên là mình có thể một thời gian nữa mình sẽ phải tạm ngừng YouTube một chút thôi. Và tranh thủ nghỉ ngơi thì tại sao lại không làm một cái video cho các bạn là cái tác hại của việc mình dừng tập thể dục nó sẽ như thế nào nhỉ? Liệu mình có béo lên không? Liệu mình có gặp cái trắc trở gì, cái thay đổi gì đáng quan ngại trong sinh hoạt của mình? Hay là mình có trở nên mất hết tất cả những cái body mình đã từng có trước đây? Tất cả những thắc mắc này của các bạn sẽ được giải đáp trong vòng 9 phút tiếp theo. Thì mình cũng chẳng biết nó là bao nhiêu phút ở đâu, mình cứ quay vậy thôi mà. Thật sự ấy, thì trong những cái ngày đầu mình cũng chẳng cảm thấy cái gì đâu. Mình cứ ngồi ở đấy thưởng thức cuộc sống. Và rồi gọi là thi thoảng thì cảm thấy bây giờ mình phải tập thể dục. Nhưng mà mình không, mình cảm thấy hơi trống vắng một tí gì đó trong cái liệu trình hàng ngày của mình. Nhưng mà cái cảm giác trống trải đấy nó cũng sớm qua đi và lấp đầy bằng cái cảm giác thoải mái. Và khi mà mình ăn những cái đồ ăn vặt, cảm giác thoải mái khi mà mình được nghỉ ngơi. Mặc dù trong cái khoảng thời gian mà mình đang tận hưởng sung sướng như thế này thì mình vẫn nhận thấy là trong khoảng một tuần đầu hay là khoảng thậm chí là 10 ngày đầu, cái body của mình nó không có nhiều thay đổi đáng kể. Hôm nay là ngày thứ 10 và như các bạn có thể thấy ấy, thì cái body của mình này nó cũng không quá khác biệt so với cái ngày đầu tiên. Nhưng mà mình có thể cảm nhận rõ nhất đó chính là dù nó không bé đi hoặc là nó vẫn chưa mờ đi hẳn, nhưng mà cơ bắp của mình như ngực này hay là múi bụng và tay đang cảm thấy là nhão đi rất là nhiều. Cứ như thế này ấy, thì chỉ trong một thời gian ngắn thôi nó sẽ mờ hẳn đi luôn đấy. Nhưng mà những cái thay đổi đáng kể nó hiện hữu ở trong những cái sinh hoạt hàng ngày của mình. Mình bắt đầu sinh hoạt nó không healthy hơn. Tôn Yami. What the fuck? Mình dễ thỏa hiệp với những đồ ăn vặt, những cái đồ ăn có nhiều chất béo, có nhiều đường, nó gây hại cho hệ tim mạch và gây hại cho cơ thể, giúp tích mỡ nhiều hơn. Các bạn phải hiểu ấy, khi mà các bạn duy trì cái thói quen tập thể dục, nó giống như là các bạn duy trì cái sự kiên trì cho bộ não. Và khi các bạn tập thể dục, não của bạn tiết ra những cái chất như là dopamine hay là endorphin, thì là nó khuyến khích các bạn tập thể dục. Và hơn nữa là luyện cho các bạn một cái hệ thống trao thưởng ở trong não, để các bạn có thể gọi là muốn đi ra ngoài làm nhiều việc hơn, thử thách bản thân nhiều hơn và vượt qua nhiều khó khăn hơn, để các bạn nhận lại cái endorphin và cái dopamine ở trong não đấy. Vấn đề là khi các bạn thay đổi cái quá trình sinh hoạt như thế này thì các bạn sẽ không nhận được cái endorphin, cái dopamine tự nhiên đấy bằng việc là các bạn chạy bộ, các bạn tạo một cái tính kiên trì hay các bạn tập thể dục. Cái dopamine đấy nó lại không phải tự nhiên nữa, mà nó có quá trình can thiệp của mình vào, của con người vào, là được cung cấp bằng những cái không healthy như là đồ ăn vặt, như là đồ nhiều mỡ, những cái đồ nó rất là ngon. Hay đi làm mukbang nhỉ? Làm mấy cái thử thách này khó lắm. Hoặc là tệ hơn thì có thể là thuốc lá và chất gây nghiện. Nhưng mà tất nhiên các bạn, mình không nghiện.
Và hậu quả thì có thể thấy rõ, đó chính là mình cảm thấy trở nên lười hơn, thiếu động lực hơn trong cuộc sống, thiếu cái mục tiêu hơn. Và kể cả là mình có nhìn thấy mục tiêu của mình ở trước mắt thì mình cũng không muốn đứng dậy để theo đuổi. Nói một cách đơn giản, đó chính là nó làm giảm động lực của các bạn và tạo ra những cái thói quen xấu cho các bạn. Bởi vì các bạn không biết mình phải làm những cái gì để đạt được cái dopamine, cái endorphin đấy, nên là bạn sẽ tìm đến những cái chất thay thế đó. Và những cái chất thay thế đấy nó đến từ thói quen xấu, nó đến từ cái tính nuông chiều bản thân. Tệ hơn nữa là chính những cái thói quen sinh hoạt đấy nó còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái giấc ngủ của bạn. Và đó chính là cái tác hại thứ hai khi mà các bạn không tập thể dục. Nếu bạn nào ở đây đã từng tập thể dục rồi thì các bạn đều biết là sau mỗi khi các bạn tập thể dục về và các bạn ăn cơm, các bạn sẽ cảm thấy ngon hơn. Rồi sau khi đó các bạn sẽ dễ chìm vào giấc ngủ hơn. Và khi các bạn đi ngủ, cái chất lượng giấc ngủ của các bạn nó sẽ nâng cao hơn, các bạn sẽ ngủ sâu hơn. Và sáng hôm sau thì các bạn sẽ có một cái buổi sáng thật là tuyệt vời khi các bạn dậy sớm và cảm thấy bản thân thật là khoan khoái, đúng không? Thì ngược lại, khi mà các bạn không tập thể dục nữa, ngoài việc mà nó kéo theo nhiều những cái thói quen xấu đấy, nó làm giảm cái chất lượng giấc ngủ của các bạn. Theo đó thì cái việc không tập thể dục nữa, các bạn ngủ nó cũng sẽ khó hơn và nó cũng sẽ không thể sâu bằng như lúc các bạn đi tập được. Vâng, các bạn, hôm nay là ngày 16 tháng 11, bây giờ là 4 giờ sáng. Thật sự ấy, thì đến cái ngày này mình bắt đầu nhận thấy được những cái khía cạnh về mặt tâm lý mà cái việc dừng tập thể dục nó gây ra cho mình. Đó là đầu tiên mình có thể nhận thấy là cái stress của mình nó nâng cao hơn mỗi khi mà mình quản lý cái việc gì đó, và nó dẫn đến cái việc là đến bây giờ mình vẫn còn thức, nghĩa là mình bị mất ngủ. Thật sự luôn, chính vì cái stress nâng cao nên là mình bị mất ngủ. Và chính tất cả những cái yếu tố đấy cộng lại, từ cái việc mà thay đổi sinh hoạt từ healthy sang không healthy, và bạn ngủ ít hơn, chất lượng giấc ngủ của bạn nó không được đảm bảo như đợt trước nữa. Và rồi, điều gì đến thì cũng sẽ đến. Đây là cái body của mình. Ngày 20, body check. Thật sự ấy, thì đến bây giờ các bạn có nhìn thấy là mình vẫn còn có những cái hình múi này, hình ngực này, nhưng mà nó đã bé đi rất nhiều, đặc biệt là cái phần ngực của mình nhá, nó bé đi cực kỳ nhiều này, và gần như là những cái phần vãnh để lộ ra múi, lộ ra ngực ấy thì là nó đã mờ đi. Việc mà mình bị mất cơ bắp đi hay là những cái cơ bắp của mình nó bị teo lại, chuyện này nó cũng rất là đương nhiên. Bởi vì khi các bạn tập thể dục thì giống như là các bạn đang làm vỡ những cái khối cơ bắp đấy ra, và rồi các bạn sẽ đắp lại những cái khối cơ bắp mới, nó xây lên, nó đẹp hơn, to hơn, đúng không? Thì những cái khối cơ bắp đấy nó cần tốn rất nhiều năng lượng ở trong cơ thể để có thể duy trì được nó vừa to vừa đẹp như thế. Mà khi các bạn dừng cái việc tập thể dục lại trong một khoảng thời gian, và đối với mình ấy như là 20 ngày này, thì cái cơ thể của các bạn đấy nó sẽ có một cái cơ chế tự nhận thức là cái cơ bắp này của mình này, mình không dùng nhiều nữa, mình không đi lại nhiều nữa, mình không nâng tạ nữa, thì nó sẽ tự cắt cái phần cơ bắp đấy đi để nó bảo tồn được cái năng lượng giúp cho chúng ta có thể sống sót. Tuy nhiên thì ở đây bắt đầu có một số bạn hoảng rồi, đúng không? Nghỉ tập 20 ngày mà mình lại mất đi nhiều cơ bắp đến thế á, thế thì tập để làm cái gì? Thật sự ấy thì cái việc mất cơ bắp nó còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Như mình đã nói là cái việc thay đổi cái quá trình sinh hoạt, như là mình ăn nhiều đồ ăn vặt hơn, nó cũng ảnh hưởng đến cái việc mất cơ bắp và nó tăng mỡ ở trên cơ thể lên. Và chất lượng giấc ngủ cũng ảnh hưởng đến việc tăng cơ bắp. Và một yếu tố nữa rất quan trọng ở đây khiến mình mất cơ bắp, đó chính là mình bị suy nhược cơ thể và đang trong quá trình hồi phục. Hôm nay đã là ngày thứ 25 mình nghỉ tập. Và thực sự ấy, các bạn ạ, hình như mình quên handstand ấy sao ấy. Thử lại nhá. Rồi, mình cứ bị cảm thấy quên mất là mình phải lấy đà như thế nào, và mình cũng cảm thấy quên mất cái điểm rơi của mình không cảm nhận được ấy. Thật sự là mình không thể cảm nhận nổi luôn. Và cuối cùng
là cái sức chịu đựng, cái sức bền của các bạn nó sẽ giảm đi. Và nó dựa trên một cái chỉ số rất là quan trọng, đó chính là VO2 max. Hiểu đơn giản thì đây là cái lượng oxy tối đa mà phổi, tim và cơ bắp của các bạn có thể sử dụng một cách hiệu quả. Có nghĩa là khi mà cái chỉ số này giảm ấy thì các bạn sẽ dễ bị kiệt sức, dễ bị hụt hơi hơn khi mà các bạn tập chạy hay là tập tất cả những cái bài khác, kể cả là từ đi bộ hay là cho đến chạy nước rút hay là cho đến những cái bài hít, thì các bạn đều cảm thấy là dễ bị hụt hơi hơn so với cái lúc mà các bạn luôn duy trì cái việc tập thể dục ở cái trạng thái cao. Và đương nhiên thì nó phải giảm đi rồi. Đến cái tầm này ấy, mình ngủ dậy hơi nhanh một tí là cũng đã cảm thấy hoa mắt, chóng mặt, đau đầu. Hả? Này, đau đầu quá. Hôm nay dậy hơi nhanh rồi. Mà không chỉ mất đi sức bền, chúng ta lại còn mất đi cả sức mạnh nữa. Những khả năng này mình sẽ test lại ở ngày thứ 30. Hôm nay là ngày thứ 30 và hãy cùng xem cái body mình giảm như thế nào nhé. Đừng sốc à? Yo, what the? Nhìn đi. Và các bạn có thể thấy là ngực của mình này nó sẽ xuống và nó còn không được cát nữa. Kèm với đấy tay trông cực kỳ bé, trông bé hẳn đi luôn đấy. Đó, trông như kiểu bị mất hết chất dinh dưỡng và cơ nó xẹp đi. Đó, các bạn có thể nhìn thấy là ôi, chân mình thì đến bây giờ là trông cũng gọi là hơi rắn rắn một tí, nhưng mà nó cũng nhão lắm rồi và nó cũng chả còn gọi là sức lực ở chân nữa. Kèm với đấy là mông thì lép đi rất nhiều. Ok, bây giờ thì mình sẽ test thử xem mình đã bị mất skill đi chưa. Front level nhá. Gay. Nghe quen không? Ok, bây giờ sẽ là bài test xem mình hoàn thành bài bụng của Chris Heria trong vòng bao nhiêu lâu nhá. Bài bụng này là bài bụng 20 phút. Bốn phút. Sao cứ hay. Ôi rồi, cái nhịp tim của mình ấy nó không quen với cái cường độ luyện tập và nó cảm thấy khó chịu. Và bây giờ đây là lời cuối mình muốn nói đến các bạn. Các bạn có thể thấy là sau 30 ngày vừa rồi mình đã bị gọi là đau hết cái cơ thể xuống rất là nhiều. Vậy thì bài học rút ra ở đây là gì? Đó chính là cái việc tập luyện này ấy, nó cần phải trở thành một thói quen, một cái lối sống. Và bạn phải liên tục kiên trì. Việc tập không phải chỉ là trong 1 tháng hay là vài năm, mà đây là việc cả đời và là một cái thói quen mà bạn phải liên tục duy trì thì bạn mới có thể có một cái lối sống, có một cuộc sống nó tốt hơn được. Vậy thì hãy nhớ là luôn luôn kiên trì và hãy nhớ subscribe Mai Thế Dân để có được cái sự kiên trì đấy nhá. Còn bây giờ thì nhớ đấy, bye.